Khi bạn triển khai lan truyền ngược cho mạng neuron của mình, bạn cần phải tính toán độ dốc hoặc đạo hàm của các hàm kích hoạt. Vì vậy, hãy xem xét các lựa chọn hàm kích hoạt của chúng ta và cách bạn có thể tính toán độ dốc của các hàm này. Đây là hàm kích hoạt sigmoid quen thuộc. Và vì vậy, đối với bất kỳ giá trị z nào, có thể là giá trị z này, hàm này sẽ có một độ dốc hoặc một đạo hàm tương ứng với, nếu bạn vẽ một đường nhỏ ở đó, chiều cao trên chiều rộng của hình tam giác nhỏ này ở đây. Vì vậy, nếu v của z là hàm sigmoid, thì độ dốc của hàm là d dg của z, và chúng ta biết từ giải tích rằng đây là độ dốc của d của x tại z. Và nếu bạn đã quen với giải tích và biết cách lấy đạo hàm, nếu bạn lấy đạo hàm của hàm sigmoid, có thể chỉ ra rằng nó bằng công thức này. Và một lần nữa, tôi sẽ không thực hiện các bước giải tích. Nhưng nếu bạn đã quen với giải tích, hãy thoải mái tạm dừng video và tự mình chứng minh điều này. Và vì vậy, điều này chỉ bằng v của z nhân 1 trừ v của z. Vì vậy, hãy kiểm tra xem biểu thức này có hợp lý không. Đầu tiên, nếu z rất lớn, giả sử z bằng 10, thì v của z sẽ gần bằng 1. Và vì vậy, công thức chúng ta có ở bên trái cho chúng ta biết rằng d dg v của z sẽ gần bằng v của z, bằng 1 nhân 1 trừ 1, do đó rất gần với 0. Và điều này thực sự chính xác bởi vì khi z rất lớn, độ dốc gần bằng 0. Ngược lại, nếu z bằng âm 10, vì vậy, giả sử nó ở ngoài đó, thì v của z gần bằng 0. Vì vậy, công thức ở bên trái cho chúng ta biết d dg v của z sẽ gần bằng v của z, bằng 0 nhân 1 trừ 0. Và vì vậy, điều này cũng rất gần với 0, điều này là chính xác. Cuối cùng, nếu z bằng 0, thì v của z bằng 1/2. Đó là hàm sigmoid ngay tại đây. Và vì vậy, đạo hàm bằng 1/2 nhân 1 trừ 1/2 bằng 1/4. Và điều đó thực sự là giá trị chính xác của đạo hàm hoặc độ dốc của hàm này khi z bằng 0. Cuối cùng, chỉ để giới thiệu thêm một ký hiệu nữa, đôi khi thay vì viết thế này, cách viết tắt cho đạo hàm là d' của z. Vì vậy, d' của z trong giải tích, dấu gạch ngang nhỏ ở trên được gọi là phẩy. Nhưng vì vậy d' của z là cách viết tắt trong giải tích cho đạo hàm của v đối với biến đầu vào z. Và sau đó trong một mạng neuron, chúng ta có a bằng v của z, đúng không, bằng thế này. Thì công thức này cũng đơn giản hóa thành a nhân 1 trừ a. Vì vậy, đôi khi trong triển khai, bạn có thể thấy một cái gì đó như d' của z bằng a nhân 1 trừ a, và điều đó chỉ đề cập đến, bạn biết đấy. Việc quan sát thấy d' có nghĩa là đạo hàm bằng với cái này ở đây. Và ưu điểm của công thức này là nếu bạn đã tính được giá trị cho a, thì bằng cách sử dụng biểu thức này, bạn cũng có thể tính toán rất nhanh giá trị cho độ dốc cho d'. Được rồi, đó là hàm kích hoạt sigmoid. Bây giờ chúng ta hãy xem hàm kích hoạt tanh. Tương tự như những gì chúng ta đã có trước đây, định nghĩa của d dg v của z là độ dốc của d của z tại một điểm cụ thể của z. Và nếu bạn nhìn vào công thức của hàm hyperbolic tangent, và nếu bạn biết giải tích, bạn có thể lấy đạo hàm và chỉ ra rằng điều này đơn giản hóa thành công thức này. Và sử dụng cách viết tắt mà chúng ta đã có trước đây, chúng ta sẽ gọi đây là d' của z một lần nữa. Vì vậy, nếu bạn muốn, bạn có thể kiểm tra xem công thức này có hợp lý không. Ví dụ, nếu z bằng 10, 10h của z sẽ rất gần với 1. Cái này đi từ dương 1 đến âm 1. Và sau đó d' của z, theo công thức này, sẽ là khoảng 1 trừ 1 bình phương, vì vậy đạo hàm bằng 0. Vì vậy, đó là nếu z rất lớn, độ dốc gần bằng 0. Ngược lại, nếu z rất nhỏ, giả sử z bằng âm 10,
thì tanh của Z sẽ gần bằng âm 1. Và vì vậy, D phẩy của Z sẽ gần bằng 1 trừ âm 1 bình phương. Vì vậy, nó gần bằng 1 trừ 1 cũng gần bằng 0. Và cuối cùng, nếu Z bằng 0, thì tanh của Z bằng 0, và sau đó độ dốc thực sự bằng 1, đó thực sự là độ dốc khi Z bằng 0. Vì vậy, để tóm tắt lại, nếu A bằng V của Z, vì vậy nếu A bằng tanh của Z này, thì đạo hàm D phẩy của Z bằng 1 trừ A bình phương. Vì vậy, một lần nữa, nếu bạn đã tính được giá trị của A, bạn có thể sử dụng công thức này để tính đạo hàm rất nhanh. Cuối cùng, đây là cách bạn tính đạo hàm cho các hàm kích hoạt ReLU và leaky ReLU. Đối với ReLU, D của Z bằng max của 0,Z. Vì vậy, đạo hàm bằng hóa ra là bằng 0 nếu Z nhỏ hơn 0 và 1 nếu Z lớn hơn 0 và thực sự không xác định. Về mặt kỹ thuật không xác định nếu Z bằng chính xác 0. Nhưng, nếu bạn đang triển khai điều này trong phần mềm, nó có thể không chính xác 100% về mặt toán học, nhưng nó sẽ hoạt động tốt nếu bạn nếu Z bằng chính xác 0, nếu bạn đặt đạo hàm bằng 1, hoặc nếu bạn đặt nó bằng 0, thì nó không thành vấn đề. Nếu bạn có một tối ưu hóa số mũ về mặt kỹ thuật, D phẩy sau đó trở thành cái gọi là một đạo hàm dưới của hàm kích hoạt D của Z. Đó là lý do tại sao gradient descent vẫn hoạt động. Nhưng bạn có thể nghĩ rằng xác suất Z là, bạn biết đấy, không phải chính xác 0, không, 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 không. Không là rất nhỏ đến mức gần như không quan trọng bạn đặt đạo hàm bằng bao nhiêu khi Z bằng 0. Vì vậy, trong thực tế, đây là những gì mọi người triển khai cho đạo hàm của Z. Và cuối cùng, nếu bạn đang huấn luyện trên mạng Neutron với hàm kích hoạt leaky ReLU, thì D của Z sẽ là max của, giả sử, 0,01Z. Phẩy Z, và vì vậy D phẩy của Z bằng 0,01 nếu Z nhỏ hơn 0, và 1 nếu Z lớn hơn 0. Và một lần nữa, gradient về mặt kỹ thuật không được xác định khi Z bằng chính xác 0. Nhưng nếu bạn triển khai một đoạn mã nói rằng đạo hàm, hoặc nói rằng D phẩy bằng 0,01 hoặc 1, dù bằng cách nào, nó không thực sự quan trọng. Khi Z bằng chính xác 0, mã của bạn sẽ hoạt động tốt. Vì vậy, với các công thức này, bạn nên tính toán độ dốc hoặc đạo hàm của các hàm kích hoạt của mình. Bây giờ bạn đã có khối xây dựng này, bạn đã sẵn sàng để xem cách triển khai gradient descent cho mạng Neutron của mình. Hãy tiếp tục đến